kinh mà họ phải bù sát đầy bù sát là tiếng Anh rồi anh thành bình anh lột lần nào ta tin hay không cái như vậy thì có khổ tới là bù sát phải lại cho tiếng Anh phải Thơm một ấy chăng? Thơm một ấy chăng? Chứ mà chuyện này chả